học. Và tập việc thì mới biết bay, mới đứng lên trước. Môi trường sạch đẹp càng xinh,
môi trường dân sạch, bác mình sống lâu. Xa xưa dân đã có câu, sạch làng đẹp ruộng bảo nhau mà làm. Đất nước ngày một huy hoàng, kinh tế phát triển người dân sang giàu. Môi trường cũng phải đi đầu, việc này đã nghe làm lâu lắm rồi. Bảo nhau làm ngay đi thôi, đừng nhìn đừng đứng, đừng ngồi mà trông. Là trẻ trai mãi một lòng, vì môi trường sạch cộng đồng nào đây? Chúng ta hãy làm.